Alright, welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing a Cambridge number 16 practice test, academic modules. This is test 3. This is writing test 1. And as you can see here, I have to redraw the picture because I don't want to, infringe copyright, with using the pictures in the book or something like that. So that's why I have to redraw this picture. Ở video này là mình sẽ làm cái bài writing test 1 dạng mà map dạng đồ cái gì sự phát triển nè của test số 3 trong cuốn Cam 16 practice test. Đây là academic nha mọi người, học thuật nha. Mà mình phải vẽ lại cái hình này tại mình không có muốn xài lại cái hình bản quyền trong sách mất công bị đánh bản quyền mệt lắm. Okay, so I have to redraw this one. And I try to make it looks like the original picture as much as I can. Okay, so the plan below show, okay, so basically first, this is my online class, only 2 persons remain, but another person, well, he's not active, but probably he will see the videos anyway, so 3 persons in my class. Đây là lớp online của mình, thật sự là còn một bạn nữa nhưng mà bạn kia bạn không có active, không có đến lớp thường xuyên được, bạn có thể coi video lại. Okay, now, the plans below show the site of an airport now and how it will look after redevelopment next year. Hai cái hình vẽ này bên dưới nó chỉ ra được cái vị trí của một cái sân bay bây giờ và nó sẽ nhìn như thế nào sau khi mà được tái phát triển trở lại, tức là được sơn sửa, được xây dựng, được trang hoàng làm lại vào năm tới. Of course, you have to summarize the information by selecting and reporting the main features. And you have to make comparison where relevant. Đương nhiên các bạn phải so sánh những cái thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính. Và phải so sánh những cái nơi nào mà có liên quan. Okay, so you have Southwest Airport now. This is now. And this is after development. So this is in the future, okay? Cho nên cái mốc thời gian trong cái bài hôm nay các bạn phải hiểu được nó là mốc thời gian là hiện tại và tương lai. You have to understand the timeline now is now, which is the present, and the future. So you can use the correct tense, okay? Để có thể sử dụng cái thì cho đúng, các bạn phải hiểu được là cái này là bây giờ, hiện tại nè. Còn cái này là tương lai, phải dùng thì tương lai. Okay, first thing first, write the for the essay title, you have to write the opening. Phải viết cái mở bài cái đã. So, what do you write from the opening now? For the opening. Now, so I've already told you how to do with 2 different ways. First is paraphrasing, and the second one, it's using passive voice, right? Okay, but I feel like, okay, I should still do that because a lot of people still confuse what to do. Mình nghĩ là mình vẫn nên làm lại hai cái cách mà dùng thể bị động và dùng từ đồng nghĩa. Tại vì rất nhiều người xem video, rất nhiều người học cái này họ vẫn còn không có rõ ràng cách làm hai cái đó, cho nên mình phải đi vào cái cách đó. So, first way, I'll use paraphrasing, okay, of the opening, of the essay title. The plans below, so I can just say the figures. Không có below, there's no below because after this opening you will have the overall and the 2 body parts. There will not be any picture like this, so there will not be the below, there will not be nothing with below. Không có chữ below nha, tại vì bên dưới cái phần mở bài này sẽ là cái phần outline, cái phần cái phần mà nhìn chung và hai cái thân bài chứ không còn cái hình này nữa, cho nên sẽ không có cái chữ below nha. The figure illustrates the site of an airport now. The site of an airport, you can just say the location or the position or you can just say the site of an airport, you could say the airport. The figure illustrates the airport. Now means at the current time. At the current time.
and how it will look after redevelopment next year, and its future diện mạo tương lai của nó, and its future outlook. After redevelopment next year, I can say refurbishment. After and its future outlook after refurbishment. Next year, I can just say the following year, no problem. Cái năm tiếp theo, tức là cái năm sau, còn gì nữa. The following year means next year. Redevelopment is refurbishment. Its future outlook, diện mạo tương lai của nó, it means how it will look. Okay, so you do not have to paraphrase every word. You don't have to. Just have to paraphrase like 2 or 3 words in a sentence. Các bạn đâu cần phải thay thế bằng những cái từ khác đâu. Không cần phải thay thế bằng từ khác hết nha. Chỉ cần thay 2-3 từ là được rồi. But I'm doing this one just to show you like possibilities, what you can do, okay? Mình chỉ thay thế hết như thế này để chỉ cho các bạn biết được là có thể thay thế như thế nào thôi. Nhưng thực sự trong thực tế các bạn chỉ cần thay 2-3 từ thôi. I paraphrase everything like this just to show you that these words, how it can be changed. But in practice, you can just change like 2 or 3 words. It's okay, okay? Now, the second way is, of course, passive voice. Laban, please, our class. Identify the subject, verb, and the object of the essay title, please. Xác định chủ ngữ, đọc từ chính và tân ngữ của cái câu mở bài các bạn. Câu đề bài này, please. Your microphone, please. Bật mic mọi người. The size of an airport là object. Từ đó đến redevelopment. Okay. Actually, the object is the whole thing here. Cái subject, cái object của nó là nguyên một cái đống đằng sau luôn. So the whole thing here is the object. So put them as a new subject. Đặt nó trở thành chủ ngữ mới. The site of an airport now and how it will look after redevelopment next year. Okay, and a verb to show will be in passive form. So, which one will you choose? Is or are? Shown. Chọn is hay are nè. Tại sao? Which one would you choose? Class? Look at this one. The site of an airport now and how it will look after redevelopment next year. How it will look after redevelopment next year, it looks different from the site of an airport now, isn't it? Cái cách mà làm thế nào nó sẽ nhìn thấy sau khi mà được sơn sửa lên năm sau. Và cái vị trí của một cái sân bay ngày nay. Có phải hai ý này nó cách biệt nhau ra không mọi người? These two, they look quite different, isn't it? Yes. So that's why they are connected with N, and they are two different things. So that's why are. They are plural. Do là nó khác biệt nhau với hai cái thứ này, cho nên là mình sẽ dùng số nhiều are ở đây. Tại vì nó là hai thứ mà. Because they are two things, so that's why you choose are. Are shown. And you do not need to put the plans because in passive voice, as I said before, you hide away who did the action or who is responsible for the action. So you do not need to say as shown on the plans. Thể bị động thì đương nhiên sẽ ẩn đi cái chủ ngữ cũ, tại vì mình sẽ thể bị động là thường là không có nêu ra được ai sẽ thực hiện cái hành động đó hoặc là ai chịu trách nhiệm cái hành động đó, cho nên sẽ không ghi là as shown on the plans. But anyway, and then you will change these words according to what I wrote here. Và các bạn sẽ thay đổi những cái từ này theo cái cách của các bạn. And you will change, paraphrase these words. But then, I like the third way better. Use the information that you are provided from the pictures here.
Cách thứ ba là dùng những cái thứ mà các bạn được cho ở trong cái hình xong ở trong đây. You can just say South. You could just say the plants, the floor plans. This is the floor plans, you know. Đây là cái kế hoạch, đây là cái gọi là bản vẽ theo từng tầng thì đúng không? This is a floor plant. The floor plant, right? This is a the floor plant for an airport. Name Southwest Airport. You can just say a building. This is a building. Of course, an airport is a building. It's a building actually. Một cái sân bay đương nhiên nó là một cái tòa nhà. Bản vẽ kỹ thuật, một cái floor plan cho một cái tòa nhà có tên là Southwest Airport. Name Southwest Airport. Are given. Một cái bản vẽ kỹ thuật cho tòa nhà được tên là cái sân bay Southwest thì được cho are given. The left figure shows its current. So its current setting. So its current image. Cái hình bên trái nó chỉ được cái hình dạng mà hiện tại của nó. Its current image. Trong khi mà cái hình bên phải, while the right one illustrate or demonstrates. You can use demonstrate as well. Có thể dùng chữ demonstrate cũng được. Hoặc là shows, hoặc là I think any words you want to use. Shows its current image while the right one illustrates its future development. Trong khi cái hình bên phải nó thể hiện ra được cái sự phát triển trong tương lai của nó. Okay, so this one is the way I would do based on what I see here on the pictures. So it's just now and after development here. Đây là cái cách mà mình sẽ làm bằng cách dựa vào cái hình vẽ. Mình sẽ thấy được cái floor plan, bản vẽ kỹ thuật cho một cái tòa nhà được viết cái tên là Southwest Airport thì được cho ở đây. Hình bên trái show cái gì? Show cái trạng thái, show cái hình ảnh hiện tại của nó. Trong khi mà cái hình bên phải nó thể hiện ra được cái sự phát triển tương lai của nó. Well, this is the one way I would do. And we should not spend too much time with the opening. Okay, so let's go to the outline, the overall part. Phần nhìn chung nè mọi người. So let's see. Basically, for this picture, you can see the overall theme. You can see the overall thing very quickly, isn't it? So that's why I write the overall after the opening. If you encounter an essay that actually asks you to have to, how can I say, analyze every facts and figures before you can arrive at a conclusion, then you write that conclusion at the end. Nếu mà các bạn đụng cái bài essay nào mà các bạn phải liệt kê, các bạn phải phân tích số liệu ra hết rồi mấy bạn mới quy nạp ra, suy ra được một cái điều gì đó, thì cái kết luận đó nó phải ghi ở cuối cùng. Nhưng mà cái hình này là các bạn nhìn vào các bạn thấy liền luôn. Thứ gì cần nói nhìn chung, cho nên là mình sẽ viết ở đằng sau đoạn mở bài. So overall, what can you see here, class? Nhìn chung các bạn thấy gì trong hình này các bạn? What can you see here? In sum. Or in summary, yes. Có vẻ như rằng it appears that
Moment. More. Turn on my fan of my laptop. So of course, the building will be made bigger with more facilities, right? Yeah. Nhìn chung có phải cái tòa nhà làm bự hơn, với lại nó ra được nhiều cơ sở vật chất hơn không các bạn? Phục vụ cho người dân sử dụng. So of course, you can see that the building is made bigger, and you can see that there are more facilities. You can also say that, well, the building are extended further to the top side. Các bạn phải nói là cái tòa nhà nó được làm kéo giãn ra, nó được kéo dài ra, được làm mở rộng ra về phía bên trên, top side. And you can also say that, well, some parts are kept. Các bạn có thể nói những cái phần mà được giữ lại nữa nha, những cái phần mà không đổi. You can also say things that is not changing as well as the thing that changes. Có thể nói những thứ không đổi hoặc những thứ đã đổi, có đổi, sẽ đổi. So let's say it appears that while the middle portion of the airport will remain unchanged. Có vẻ như rằng trong khi cái phần giữa của cái airport sẽ vẫn còn là không đổi. The top side of it, cái phần bên trên cùng của nó. The top side of it means like this part. Cái phần này nè, cái phần 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 này nè. This is top side of it. The top side of it shall be extended further. Cái phần bên trên cùng của nó sẽ được làm mở rộng thêm ra. The top side of it shall be extended further. You can also mention the fact that there will be more facilities as well. Các bạn có thể nói cái vụ mà nó có thêm cơ sở vật chất chẳng hạn. Will be extended further. Also, it seems that, có vẻ như là. Tại sao mình lại dùng cái appears that và seems that? Why do I use it appears that and it seems that? Because it makes the essay sounds more softer. It sounds softer. It sounds more objective. Nó làm cho cái cuộc tranh luận nó mềm mại hơn nếu các bạn sử dụng những cái câu như là có vẻ như rằng, dường như rằng, chứ không có dùng những cái câu quá khẳng định. Don't use two affirmative sentences, okay? Try to use more modal verbs. It seems that and it appears that as well. Đừng có dùng cái câu khẳng định quá, nó sẽ làm cho cái bài văn nghe nhức đầu lắm. Và nên dùng nhiều cái modal verb, những động từ khiếm khuyết như là can, could, may, might, must, you know. Can, could, may, might. Okay. And then use it appears that, it seems that to make the essay sounds a bit more softer and more objective. Nghe nó có vẻ nó sẽ mềm mại hơn và nó nghe nó gọi là objective, nó khách quan hơn nữa. Also, it seems that more facilities will be added. Và có vẻ như rằng có nhiều cơ sở vật chất sẽ được thêm vào. More facilities will be added. Okay, so that's the overall part. Let's go to the body part. So let's go into details now. We can go from top to bottom or bottom to top. It's up to you. Các bạn đều hoàn toàn có thể đi từ bên trên xuống bên dưới hoặc là bên dưới lên bên trên. Tùy mấy bạn à. Nhưng mà theo mình thì mình sẽ đi từ bên trên xuống bên dưới. Tại vì nó thường là như vậy mà. So often people mention things from top to bottom, right? Go up and then go down. Okay. So let's just say at first. Firstly, you can say firstly. The top portion, cái phần ở bên trên, the top portion, containing, what is that called?
This one is the walkway, and you can see 8 gates here. The top portion containing a walkway and 8 gates. Let's just make it into like words form, okay? Viết chữ ra đi. Containing a walkway and 8 gates is expected to, được mong đợi là sẽ chuyển thành is expected to become, đừng mong chờ sẽ trở thành is expected to become much larger, extending to the this is top left, this is top right portion. Cái này là cái phần ở bên trên bên trái, này phần bên trên bên phải nè. Extended to the top left and top right region or area. Let's just use the word area, it's easier. Nó mở rộng đến cái phần mà bên trên, góc trên bên trái và góc trên bên phải. Cái diện tích góc trên bên trái, diện tích góc trên bên phải. Extended to the top left and top right areas. Not only also it will also the number of gates, cái số lượng cửa, also the number of gates shall become 18. So it extended by 10, right? Nó sẽ được mở rộng thêm 10 cửa nữa. So it extend by 10. So the number of gates shall increase by 10. Cũng là cái số lượng cửa sẽ được gia tăng bằng số 10, tức là 8 cộng 10 bằng 18. So 8 plus 10 is 18 gates, you can see here. Shall increase by 10. And I did not mention the fact that these gates are equally distributed along this part. And also this amount of gates will be equally distributed among these part as well. Mình chưa có nói là cái vụ mấy cái cửa này á, nó được phân bố rải rác đồng đều khắp các hướng ở đây. Và cái chỗ này nó cũng đồng đều phân bố khắp các hướng ở cái chỗ mới nè. Nhưng mà mình nghĩ là cái phần này nếu mà nói quá chi tiết như vậy thì mình sẽ thiếu ý cho các bạn. Lớp mình ghi cho nên mình sẽ để các bạn. So basically I'll let you guys, our class to do that, okay? I will not mention the fact that these gates are equally distributed along these top part, okay? I'm not going to mention that, okay? It's your job. You can do that. Okay. Moment, sorry. Number of gates shall increase by 10. And you can see that the walkway now will become something new. This is the sky train. Bây giờ cái walkway hồi trước nó sẽ trở thành cái gọi là cái xe lửa bên trên trời. Nó gọi là sky train. Xe lửa trên không trung. So increase by 10. And a sky train will replace the walkway. Và một cái sky train nó sẽ thay thế cái walkway. Okay, so that's enough about the part of the top part. Let's mention the middle part now. Nói vậy là quá đủ về cái phần bên trên rồi. Chúng ta phải nói về cái phần mà ở giữa này. Well, basically that's one paragraph, 41 words. It's enough. Let's move on to the second paragraph. Secondly, mặc dù là cái diện tích của tổng cái phần ở giữa này nó vẫn y chang nhau, nhưng mà có phải là nó có thêm nhiều cái cơ sở vật chất khác không mọi người? It looks like the area, the total area of this middle part is almost the same. You have this little part protruding out, but
The total area of the middle part here is almost identical to the previous one. However, you have much more facilities. Mặc dù cái diện tích là mới này nó chỉ nhỉnh cái chút xíu do cái chỗ có cái xe này nè, car hire, nhưng mà tổng diện tích nó vẫn gần như nhau và nó có thêm cái cơ sở vật chất mới. Secondly, the main airport area in the middle of the plans. Cái khu vực mà airport chính ở trong cái giữa của cái bản vẽ. In the middle of the plans. What can you say about the future? It's expected to be được mong đợi sẽ là it's anticipated to be, I think. Okay, what did I tell you? How can you write about the future, class? Thầy nhớ thầy bữa trước thì có dạy mấy bạn cách mà nói về tương lai các thứ nè. Dùng những cái gì ngoài will với shall nè. Class, you remember? Might. Say again. Oh, it's in the morning. My brain doesn't work very well in the morning. Buổi sáng thầy chẳng nhớ được mấy. Não mình không hoạt động tốt vào buổi sáng cho lắm. Say again. Might be, yeah, you can say might be. Might become. Sẽ trở thành gì? Có thể trở thành gì? Might become. No, it's not might become because you can see on the plan that will become. This is something that will become. It's not like a possibility of 50-50. It's for sure it will become like that. Chắc chắn luôn nó sẽ trở thành như thế này chứ không còn là có thể đâu. So let's just say it's anticipated to be, được dự đoán, được it's predicted to be, it's predicted to have many more facilities. Thì được dự đoán là sẽ có thêm nhiều cơ sở vật chất hơn. Even though, mặc dù là gì? Even though its total area will be nearly identical. Trong khi mặc dù đó là cái diện tích của nó sẽ gần như là bằng nhau, gần như tương đương nhau, gần như giống nhau. Will be nearly identical. You can mention that there were no shops here, but there are new shops there, where the security passport control new shops will appear. New shops will appear on top of their security passport control. And you can say that the cafe will be moved from here to the passport control customs. Cái chỗ quán cà phê nó đổi qua chỗ này nè. Và có thêm một cái cà phê mới ở bên dưới này. Basically, there will be new cafe over there and over there. So you can see there. New shop will appear on top, and the current cafe. Remember, this is cafe. You should write the e with a accent mark. The accent mark go up. Cái chữ cà phê này, cái chữ e phải có dấu nhấn âm đi lên trên nha các bạn. Cà phê. And the current cafe.
In the current cafe, sorry, let's just say the relocation, sự mà cho nó để qua chỗ khác giống như là dịch dời á, sự dời đi á, and the relocation of the current cafe is expected to happen. Và cái sự dịch dời của cái quán cà phê hiện tại thì được mong đợi là sẽ diễn ra. It's expected to happen. You don't even need to mention like where the cafe will be, you know. Các bạn cũng không cần phải nói là cái quán cà phê mới sẽ nằm ở đâu luôn á. Because there are so many information here that you can mention, so you will not run out of ideas. Có quá nhiều thứ đây nó thay đổi cho nên là mình sẽ không có sợ bị thiếu ý đâu, đảm bảo luôn. Mình không cần phải nói là quán cà phê giờ đi đâu nữa, có bao nhiêu quán cà phê mới nữa. Because there's a lot of things you can mention here. The possibilities are almost endless. And you can mention that there will be new money. This is ATM and the car hire. Additionally, an ATM machine and a car hire service are will be at the will appear at the bottom right of the airport, of the new airport. Thêm vào đó một cái máy ATM và một cái dịch vụ mà thuê xe, nó sẽ xuất hiện ở cái phần mà gọi là đáy bên phải của cái sân bay mới. At the bottom right of the new airport. With the car hire, with the rental service, extending that portion of the building further to the right. Với cái dịch vụ cho thuê đáy, so the rental service there means like a car hire service, you know. You mentioned a car hire service already. This is the first time you mentioned the car hire service, so that's why it should have an indefinite article A. Đây là cái lần đầu tiên các bạn nêu lên cái dịch vụ mà thuê xe, cho nên nó phải có mạo từ không xác định là A ở đây. Nhưng mà chỗ này đã nêu lên rồi, cho nên mình sẽ dùng mạo từ xác định the ở đây. We mentioned the car hire service already. A car hire service already. So here you should write the. You should write the here. Definite article the. Because this is the second time you mentioned it. You knew it already, so it's definite. Lần thứ hai các bạn nhắc đến một cái gì đó thì là nó xác định rồi, cho nên nó sẽ có mạo từ xác định là the ở đây. With the rental service. Với cái dịch vụ cho thuê đấy, nó kéo giãn cái phần của cái tòa nhà qua bên phải hơn. Extending that portion of the building further to the right. That portion here means the bottom right of the airport. Cái phần đó chính là cái phần mà đáy bên phải của cái sân bay mới mà nó bị mở rộng qua bên phải. Extending that portion of the building further to the right. Okay, now, so how much is this one? See, 157 already. And if I add the opening, it should be 180 something. 184, that's okay. I mean, that's good enough. I didn't even have to mention that there will be new doors, you know.
Không cần phải nói là sẽ có thêm cửa luôn, cũng đủ số lượng chữ đó. And I did not even need to mention there will be what's it called, bag dropped. Không cần phải nói là có thêm chỗ để túi nữa. See? And I did not even need to mention that the check-in counter will be moved a bit to the right. Không cần phải nói là cái quầy check-in sẽ chuyển qua bên phải chút xíu nữa. I did not need to mention that there will be a new cafe. So there will be two cafe, not just one. Mình không cần nói là bây giờ từ một thành hai quán cà phê nữa. See, that's a lot of new things you can mention on your own, okay? You do not need to mention everything, okay? Các bạn không cần phải nói tất cả mọi thứ đâu. I mean, but the general thing you have to say, but not like every little details, you know. Cái chung thì phải nói, nhưng mà những cái chi tiết rất nhỏ nhặt như thế, mình vừa nói hồi nãy, thì là không cần phải nói hết. You do not need to mention all the tiny little details. Okay. Or if you want to, I can do that. Muốn thì làm thêm thôi. I can say lastly, there will be two new departures and arrival gates each. Sẽ có hai cái cổng departure và arrival mới cho mỗi cái. There will be two new departure and arrival gates each. Instead of one, thay vì là một cái như hiện tại, instead of one, such as currently, such as the current state, such as the current time, như là thời gian hiện tại, such as the current time. Thay vì có một cái thôi, instead of one each, such as the current time. Thay vì là có một cái thôi, ví dụ như là cái thời hiện tại bây giờ, instead of one each, such as the current time. Okay, and that will be more than enough, yeah. Nguyên cái đống đó là quá trời luôn rồi. That's a lot. Actually, the bottom, I mean the middle part, there's a lot of things to mention, but the upper part, there's not much, right? Cái phần bên trên nó chẳng có nhiều thứ để nói lắm. Yes. You can mention the fact that these gates are equally distributed. Các bạn có thể nói là cái vụ những cái cửa này bây giờ nó phân bố rộng khắp, phân bố đồng đều ra hết. There will be more things to talk about, but your essay will be very long. Viết nhiều như vậy thì cái bài essay nó sẽ dài lắm luôn á. See, it's already 200 something. 200 mấy rồi. Okay, any question, class? No. Are you sure? I think this essay is actually not that difficult, isn't it? Yeah. You think so? Just have to be careful with the tense, okay? Sorry? I think we just need to talk about what is happened, change, or anything. What is what? More, so I think it's easy. I think it's easy, yeah. What did change? Basically, look at the map. I think it's easy to see the differences. Nhìn cái bản đồ, mấy cái bản đồ là thấy được cái sự khác biệt dễ dàng luôn thôi. I think it's easy. Okay. All right. So if there's no question, I would like to stop the video here. Mà không có ai cho hỏi gì thì mình sẽ ngưng cái video này lại đây. Okay. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can
get notified about my new uploads, okay? You can also follow me on Facebook, but please don't add me as friend on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể nhấn vào cái nút follow theo dõi mình trên Facebook, nhưng đừng bao giờ kết bạn Facebook mình nha, ok? Sắp hết, sắp đến cái hạn mức rồi. The limit is almost reached on my Facebook. I cannot accept any more friends actually. See you then. Bye bye.